Đó, thử ngay đầu nè, cái đầu Superman nè. Nè, 1 2 3 Đó. Đây đó liếm một mấy. Rồi đó. Ăn ai nó có mùi gì? Mùi gì? Mùi bánh kem. 1 2 3 mở bánh kem nào. Cái này làm cái gì vậy? Cất trâu. Đi đâu vậy cha? Đây nè, đi vô đây nè. Cái gì mà bữa nay là có bí hiểm quá vậy? Không có, bữa nay là ngày thứ 6 là cả tem là hết, em hết giận tem. Thì hôm nay tem là có tổ chức sinh nhật cho em. Ngày sinh nhật của em. Bữa nay là 2 cái bánh kem luôn. Với mỗi đứa trong tem á là tính là hổng gài thay mặt cho gia đình cũng nói là em bị thiệt thòi. Nói bây giờ đi thẳng vô. Đây, đứng giữa nha. Nhưng mà bịt mắt chi vậy trời? Bịt mắt làm màu mèo quá à. Bất ngờ mà đó mẹ. Bất ngờ mà. Đúng không? Đó, bây giờ em đứng đây đi rồi anh đốt bánh kem lên cho em thổi nha. Thì đây là một cái bánh kem thứ nhất. Đây, Lingo Vlog Happy Birthday luôn nha. Nói trong gia đình nhỏ mình á là hửi ra bánh kem nè. Thơm không? Thơm rồi. Còn đây là cái bánh kem thứ hai. Nói cái này là hình cameraman. Ủa lộn, hình Superman. Đây. Lớn cỡ Superman gì cái hình này. Đây nè, cái bánh kem này hửi đây. Nè, hửi đây. Thơm không? Hửi ra thơm không? Thơm không? Đâu có gì đâu ba. Nè, hửi ra thử thơm không? Đó, Đó, thấy thơm không? Nè, hửi lại nè. Thơm không? Đó. Rồi đúng rồi đó, có bánh kem rồi đó. Rồi bây giờ mình sẽ đốt đèn cày và cho em cầu nguyện nha. Trời ơi, cầu nguyện còn bịt mắt nữa. Không, cầu nguyện bịt mắt nó hấp dẫn. Bây giờ ông Năm đưa bánh kem ra bên đây nè. Rồi quà của em đâu? Để anh cầm bánh kem đưa cho. Rồi quà em đâu? Quà gì mà quà? Đây đây là ngày hôm nay là Lingo sẽ thổi bánh kem nha. Đúng rồi. Cái màn thổi bánh kem này là chắc là có 102 trên thế giới, do tem của Lingo Vlog tạo cho. Thì ngày hôm nay mình sẽ đốt đèn cày. Lingo năm nay 26 tuổi phải không? Đó, đốt đèn cày lên. Đó. Người ta 26 tuổi rưỡi thôi nghe. Vậy hả? Nửa năm nữa là người ta rồi nè. Rồi, chắp tay lên. Rồi, chắp tay cầu nguyện nè. Chắp tay nguyện như vậy nè. Rồi chưa? Đốt chưa? Đốt rồi, chắp tay cầu nguyện đi. Cầu nguyện cho em buôn may bán đắt. Rồi, 1 2 3 thổi đèn cày nè. Phán chưa. Cái gì vậy, đang cầu nguyện mà tắt đèn cày vậy? Đó. Rồi chưa? Rồi ok đó. Rồi 1 2 3 thổi. Thổi mạnh lên. Rồi thổi không tắt vậy. Thổi lên. Thôi đừng có chơi nhau nữa mà. Không có. Bánh trước mặt nè, hửi rồi. Hửi rồi, thổi nè. Đó, mạnh lên. Lên. Quay cái mặt ra ngoài. Thổi mạnh lên. Nó chưa tắt nữa, thổi lên ơi. Nghĩ nghe. Chưa nè, thổi cái đầu nè, thổi mạnh lên. Mạnh lên. Mạnh lên. Sao mà không tắt đèn cày vậy? Gì vậy? Đừng có giỡn nó, nước này giỡn nó mà giỡn nè. Đó, thổi ngay đầu nè, cái đầu Superman nè. Nè, 1 2 3 Đó. Tắt chưa ba? Chưa. Thổi chút nữa đi. Chưa có tắt nữa, trời ơi. Trời ơi, mệt quá à. Rồi bây giờ tới thổi cái bánh kem thứ hai nè. Đó, tắt rồi đó, bánh kem thứ hai. Nè, hửi miếng ơi. Thơm không? Đó, thơm không? Rồi thổi ơi. 2 cái luôn hả? 2 cái luôn. Bánh kem này mấy chục á, bây giờ dít một cục liếm thử ơi. Ngon không? Đưa tay thử ơi. Đưa tay đó. Liếm một mấy. Rồi đó. Ăn ai nó có mùi gì? Mùi gì? Mùi bánh kem. Ngon không? Mùi gì? Sô-cô-la. Bây giờ mình ngồi xuống đây đi. Rồi mình sẽ ăn bánh kem nha mọi người. Đó, Lingo bịt mắt ha, bữa nay là Lingo bịt mắt. Không có để ông Năm nè, ông Năm ngồi xuống luôn. Ngồi xuống đi. Ngồi xuống. Rồi Phong Liệu cắt bánh kem cho Lingo ăn nha. Rồi em mở cái được. Không, chưa. Bữa nay là bất ngờ. Đây cái bánh kem thứ nhất và bánh kem thứ hai. Rồi quà em đâu? Hả? Quà gì vậy, bất ngờ quá vậy? Không, chút xíu còn quà rất là nhiều quà anh tặng cho một nguyên con Superman luôn. Đó. Đây nè. Rồi Superman gì? Rồi Phong Liệu nè. Phong Liệu cắt miếng cho ông Nam ăn rồi cắt lo cho Lingo. Cắt cho Lingo luôn. Rồi cắt cho cameraman nữa. Cắt chung hết luôn. Đó, bởi vậy ông Nam xích vô. Rồi đó, được rồi, xích vô đây nè, xích vào đây, kéo vào đây nè. Bánh kem ngon vậy? Hả? Bánh kem ăn. Trời ơi, đặt ta trước luôn á. Chứ không phải đơn giản mà có đâu. Bây giờ nè. Ông Năm sao mà cái này là đẻ Lingo lắm á nha. Đó, cho thêm miếng nữa. Nè, cho ăn đi. Há miệng ra. Đó, rồi cắn vô. Đó.
đưa tay vô rớt vậy. Ngon không? Nè bây giờ bắt đầu cắt bánh kem. Cắt bánh kem ngon không? Chưa. Đó. Rồi được rồi. Một người thưởng thức miếng được rồi, ăn bánh nè. Mời cả nhà ăn bánh nha. Đó. Rồi cắt xong rồi đó. Cắt đi, ăn đi. Rồi bây giờ tới quận của Liên Ngô là cắt cái bánh kem thứ hai là bánh kem Superman của mình. Đúng rồi. Đó đưa vào cho Liên Ngô cắt đây. Đưa vào cho Liên Ngô cắt. Rồi trước khi cắt có cầu nguyện gì không? Đem bánh kem này xích ra. Bánh kem này không có ngon đâu, bánh kem này là sô cô la mới ngon. Rồi em gửi ra được chưa? Chưa. Cái gì vậy ba này? Nè, đó, rồi cắt đi. Em bây giờ bánh kem cái gì vậy? Đúng rồi, đụng bánh kem rồi đó nè, bây giờ cắt ở đâu? Cắt cái đầu ra đi. Nè. Đâu có thấy đây cái đầu Superman nè, nó cắt ra. Đó, bánh kem này sô cô la là nguyên chất cứng nhắc à. Sao cứng nhắc gì ba nội? Nhấn mạnh xuống. Đó, y chang đó. Rồi, ok. Cắt ra rồi cắt làm 3 chứ, đừng có mở mắt mà. Cái gì hoài vậy? Cắt nữa, cắt 3 khúc. Trắng mạnh xuống. Chết mẹ gãy đầu rồi. Trời trời. Gãy đầu Superman rồi. Bánh gì cứng gì? Không có mở ra, mở ra là không tặng quà đó. Đúng rồi, mở ra là mất quà đó, rõ ràng. Rồi xong chưa? Chưa, còn nữa, trắng dài đi. Nữa hả? Đâu thấy được. Đây nè, đó. Đó, trắng cái Superman nè. Rồi đó, cắt ngang rồi rút dao. Trời ơi ghê quá. Rồi bây giờ cắt bên đây nữa nè. Đó, Superman ơi, chết Superman rồi. Rồi rút dao. Ok. Đừng có ăn. Trời ơi, từ từ ăn mà ăn sao gấp ăn dữ vậy? Nè, cắt nè. Đó. Rồi, ok nè. Phong Liệu cầm cái bánh lên Phong Liệu ơi. Sợ gió lại nó ấy á. Đúng rồi. Bây giờ ông Năm nè, ông Năm cầm nè, ông Năm ơi. Ông Năm cầm cho rồi cắt bánh kem rồi mình đó là thổi đèn cày. Đưa thẳng vô mặt cho Liên Ngô rồi đó là cho nó chuyện. Rồi nè, bây giờ mình sẽ mở mắt nha. Bây giờ 1 2 3 mình mở mắt nha. Mở mắt ra là chuẩn bị thổi luôn nha. Mở mắt là có tiền đó nha, tại vì ở đây là một dĩa tiền. Có cảm ơn. Bay được bao nhiêu là làm được bao nhiêu tiền. Còn hỏi không bay là không lấy tiền. Đúng rồi. Bây giờ có cảm ơn mọi người không? Em cảm ơn mấy anh. Cảm ơn. Bây giờ nói là cảm ơn Năm Báo nè. Cảm ơn Năm Báo nè, Năm Báo người tặng bánh kem cho nè. Người tặng bánh kem nè, Superman của Năm Báo. Cảm ơn Năm Báo, cảm ơn anh Phong, cảm ơn anh Thức. Cảm ơn em nữa. Cảm ơn Kagami. Bây giờ hết giận chưa? Hết giận rồi. Bữa nay ngày thứ 6 là hết giận rồi phải không? Hứa hết giận phải không? Hứa luôn. Nè, cho hửi bánh kem nữa nè. Rồi nè. 1 2 3 mở bánh kem nào. Ông Đông kìa. Nữa rồi. Cái thằng me này. Dịch dễ ăn cục sình thiệt đét. Ủa nãy giờ em ăn bánh kem thiệt hay là em ăn sình rồi? Mày đó cái thằng coi comment. Ông không chạy đi đâu? Ông Năm làm gì ông Năm? Chạy đi đâu? Ông Năm sao không lại? Ai? Ông Năm bài ra phải không? Chơi. Mấy ông này nghĩ sao vậy? Chơi. Rồi cái bánh kem làm cái này làm cái gì vậy? Cất trâu.